Chào tất cả mọi người, đây là video thứ 2 mình quay trở lại. Video này thì mình sẽ nói rõ thêm một chút về hành trình của mình. Mình bắt đầu nhận ra là những cái vlog này đúng nghĩa là vlog, nó là một cái trang nhật ký, nó là một cái cách để mình nhìn lại chặng đường mà mình đã đi qua, và nó đã góp phần vào cái quá trình trưởng thành của mình như thế nào. Và rất là vui là mình đã nhận được rất là nhiều lời động viên sau khi cái video comeback kia của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều và hy vọng mọi người có thể tiếp tục cùng với mình trong cái hành trình hiểu hơn về cuộc đời, hiểu hơn về dân tộc, về tương lai của Việt Nam. Thì như mọi người đã biết đó, khoảng tầm 6-7 năm trước thì mình bắt đầu công việc với tư cách là một phóng viên của BBC Việt ngữ. Khi đó thì mình mới chân ướt chân ráo rời khỏi trường báo ở bên Mỹ và nhận được một cái offer sang Bangkok làm việc. Có một cơ hội làm việc ở BBC, nó là mơ ước của khá là nhiều sinh viên trường báo. Và quả thực là khi mới bắt đầu thì mình cũng chưa rõ là mình sẽ phải đưa tin về những vấn đề gì. Mình cũng có coi qua và cũng có tìm hiểu và nghiên cứu kỹ trước khi nộp đơn và cũng như trước khi chuẩn bị qua đó làm. Nhưng mà mình cũng không biết phòng ban họ sẽ chia công việc như thế nào. Rồi dần dần thì mình mới hiểu là công việc chính của mình ở BBC đó chính là đưa những cái tin mà phía truyền thông Việt Nam sẽ không đưa, hoặc là đưa một cách phiến diện chẳng hạn. Đặc biệt là các tin tức về biểu tình, về chuyện sách nhiễu, xét xử các nhà hoạt động, những tin tức như là những người đấu tranh về tự do tôn giáo, tự do ngôn luận, những người dân oan bị mất đất, hay là những người dân bị ảnh hưởng bởi thảm họa cá chết do chất thải của nhà máy Formosa, và tình hình Biển Đông. BBC sẽ có những cái trang ngôn ngữ khác nhau và BBC Việt ngữ là một trong số đó. BBC Việt ngữ vẫn sẽ phải tuân thủ nguyên tắc báo chí rất là nghiêm ngặt, khá là giống những cái thứ mà mình đã được học ở trường báo ở bên Mỹ. Và một trong những cái nguyên tắc đó là tự do báo chí, và mình sẽ không chịu cái sự kiểm duyệt của chính phủ, đặc biệt là của phía chính quyền Việt Nam. Và chính vì vậy thì BBC cũng sẽ đưa ra những tin tức nó mạnh dạn hơn, sẽ phỏng vấn những người có những cái quan điểm rất là khác biệt, rất là trái chiều, rất là khác luồng dư luận chính mà bạn thường sẽ không thấy ở trên báo đài Việt Nam. Quả thực là khi mà mới bắt đầu thì mình không biết nhiều về tình hình chính trị xã hội Việt Nam lắm. Thời điểm đó thì mình đã rời Việt Nam được khoảng 5-6 năm rồi. Trong khi đó ở trường báo thì mình lại tập trung nhiều vào tình hình chính trị xã hội ở Hoa Kỳ nhiều hơn. Nhưng mà cũng nhờ công việc đó mà mình bắt đầu hiểu hơn về tình hình xã hội Việt Nam và bắt đầu xây dựng một cái đầu mối liên lạc rất là chặt chẽ. Ở trường báo thì tụi mình được dạy là hãy cố gắng đưa tin một cách trung thực nhất, khách quan nhất, chính xác nhất trong thời gian ngắn nhất có thể. Tin tức mà, cho nên là phải chạy đua với thời gian, và cái người độc giả sẽ tự đưa ra quyết định phù hợp và sáng suốt nhất cho họ. Khi BBC thì mình cũng áp dụng những cái nguyên tắc đó thôi, và mình nghĩ rằng là cứ cố gắng đưa tin trung thực nhất, chính xác nhất có thể, và độc giả Việt Nam thì sẽ đưa ra cái quyết định phù hợp. Nhưng có một vài vấn đề. Thứ nhất là BBC thì bị chặn ở Việt Nam nên đa phần người Việt là không thể đọc được BBC. Chỉ có một số người là biết cách vượt tường lửa hay dùng VPN để vào. Rồi cái thứ hai đó là có vài đợt nghỉ phép thì mình có về Việt Nam chơi với một vài người bạn. Mình có gặp một đứa bạn của mình cũng khá là thân. Nó thi thoảng cũng vào BBC đọc bài. Nó cũng là một đứa khá là cởi mở, nhưng mà nó nói với mình là tại sao BBC hay đưa tin tiêu cực thế? Lúc mới nghe thì mình cũng kiểu tin tiêu cực là sao ta? Tại vì có tin thì đưa tin chứ đâu có phải là lựa tin tiêu cực để mà đưa đâu. Nhưng rồi mình nhận ra là ở Việt Nam, có lẽ là với cái mặt bằng báo chí Việt Nam về những cái thông tin mà họ được phép đưa, lượng thông tin mà người dân tiêu thụ, và nó đợi tí, cái mic của mình đã bị okay. Nếu bạn vốn dĩ không phải là người quá nhạy bén về tình hình chính trị, xã hội thì có thể là những vấn đề này bạn hoàn toàn không hề biết. Và những cái thông tin như thế thì chỉ có một số báo đài hải ngoại đưa tin, báo trong nước lại càng không đưa tin, thì cái thực tế khác biệt nó lại càng khác biệt. Giống như những kênh hải ngoại khác, bởi vì không chịu sự kiểm duyệt của phía chính quyền Việt Nam, cho nên là mới có thể đưa những cái tin mà những trang báo chính thống khác sẽ không đưa, cho nên nó mới bị chặn ở Việt Nam. Và cho nên là bạn mới cảm thấy nó trông có vẻ tiêu cực. Mình không thể nói thay cho các báo hải ngoại khác, nhưng ở BBC với một người đã được đào tạo qua trường báo ở Hoa Kỳ thì mình nghĩ rằng là BBC đã có những cái nguyên tắc và tuân thủ theo những cái nguyên tắc báo chí rất là nghiêm ngặt. Đó là lý do vì sao một số tin tức của BBC đưa khá là chậm so với một số bên, bởi vì tụi mình cần phải xin phép bản quyền hình ảnh và phải cân nhắc những vấn đề về việc bảo vệ trẻ em, nếu như có trẻ em trong cái hình ảnh hay cái video clip đấy. Rất là nhiều nguyên tắc khác để bảo vệ cái người tham gia phỏng vấn cũng như là những cái người có thể liên quan. Cho nên là xét về tiêu chuẩn báo chí, mình
đánh giá BBC rất cao. Quay trở lại với những cái tin tức mà bạn đọc ở trên BBC, dù bạn cho nó là tiêu cực hay tích cực thì bạn cũng không thể phủ nhận đó là sự việc nó đã diễn ra, nó đã xảy ra. Phía BBC cũng cố gắng gọi điện thoại phỏng vấn các quan chức, những người có chức năng, những người có thẩm quyền về những vụ việc liên quan, đã cho họ cơ hội để họ có thể giải trình và cho cái góc nhìn còn lại về cùng với sự việc đấy. Bản thân mình đã gọi rất nhiều cuộc điện thoại và đa phần là họ sẽ cáo bận hoặc họ sẽ cúp máy luôn sau khi mình vừa giới thiệu mình là phóng viên của BBC. Tất nhiên mình phải làm như vậy, nếu không làm như vậy thì bạn phải giới thiệu bản thân đến đâu này. Và có một điều nực cười là cũng chính vì cái nỗ lực là phải đưa tin một cách trung lập như vậy của BBC mà khiến cho đối với một số người hải ngoại, theo mình nghe thì họ cho BBC là quá đỏ, tức là bị cho là hơi thân cộng ấy. Mình kiểu, tức là đúng làm báo là làm dâu trăm họ, bạn chỉ đưa tin đúng như nó là thôi. Và tất nhiên bạn sẽ không làm hài lòng được tất cả, vì sẽ có luôn luôn hai bên công kích lẫn nhau. Và nếu mà bạn viết bài không thiên về phía bên nào thì kết quả là bạn bị cả hai chửi. Điều đó cũng cho thấy rằng là dù bạn có nỗ lực đưa tin chính xác đến đâu, trung lập đến đâu, khách quan đến đâu, thì thật ra có gì đảm bảo là mọi người sẽ đưa ra cùng một cái nhận định, mọi người sẽ đi đến những cái quyết định thực sự sáng suốt không? Mình nghĩ là không. Mọi người có những cái lăng kính của riêng họ về một số góc nhìn, một số sự việc rồi. Cùng một sự việc đấy, cùng một câu chuyện đấy, nhưng họ lại có cách diễn giải rất là khác nhau để họ có tiếp tục duy trì cái thiên kiến của họ, confirmation bias. Thậm chí cực đoan hơn là họ có thể từ chối đọc cái bài báo đấy luôn, chỉ vì họ cho rằng là cái đài đấy, cái kênh đấy nó ba que hay là nó cộng sản chẳng hạn. Nhưng mà cũng có những lúc mình cảm thấy công việc đấy rất là rewarding ấy. Rewarding ở chỗ là có những cái sự việc nó rất là bất công, và những cái người bị hại đấy, mình cảm thấy họ không nhận được bất kỳ sự hỗ trợ, sự giúp đỡ nào của ai. Mình không cố gắng phỏng vấn chỉ để lấy những cái câu quote thật là hay. Đôi khi mình cũng để cho cuộc phỏng vấn kéo dài 2-3 tiếng chỉ để họ có thể giải bày ấy. Vì có thể mình là một trong số ít người thực sự tin những gì đang diễn ra với họ và ghi nhận cái nỗ lực của họ và thừa nhận cái nỗi đau của họ ấy. Đôi khi mình cũng cứ để họ khóc cho thỏa hết nỗi lòng ấy, chứ mình không ngắt lời họ. Rất có nhiều lần mình cảm thấy rất là bất lực vì mình không thể làm gì hơn cho họ ấy. Mình chỉ có thể viết bài về những gì đã và đang xảy ra với họ, và hy vọng rằng là phía chính quyền sẽ có cách giải quyết tốt hơn, thỏa đáng hơn cho họ ấy. Nhưng mà mình cũng đồng thời phải nói với họ rằng là các cô, các chú chắc cũng biết đài BBC và sẽ có khả năng là cháu phỏng vấn cô chú, đưa bài của cô chú lên thì có thể khiến cô chú gặp nhiều khó khăn hơn từ phía chính quyền thôi. Các cô chú đã sẵn sàng và đã có đồng ý với chuyện đấy hay không? Và nhiều người họ chỉ muốn câu chuyện họ được kể thôi. Họ chỉ muốn được ai đấy lắng nghe và được cho cả thế giới và công chúng biết. Họ không có niềm tin rằng là họ sẽ có được công lý, nhưng họ chỉ muốn câu chuyện của họ được kể. Và đôi khi mình về nhà mình chỉ tự nhủ rằng là có lẽ đấy là điều tối thiểu, điều ít nhất mà mình có thể làm cho họ. Sau khoảng 3 năm làm việc ở đấy thì mình cảm thấy rằng là cái cảm giác bất lực đấy nó vẫn còn nhiều quá. Và đồng thời khi mà về Việt Nam mình cố gắng đối thoại thì cảm giác là mình với mọi người đang sống ở hai cái thế giới song song ấy. Nên là mình quyết định về Việt Nam để tìm hiểu xem. Lúc đấy mình cũng chưa biết câu trả lời sẽ là gì, nhưng mà có lẽ là nếu mình tiếp tục làm việc ở đấy thì mình sẽ không tìm được câu trả lời.